Golf là môn thể thao rất phổ biến trên toàn thế giới. Hầu hết mọi người đều biết rằng golf là một bộ môn thể thao dành cho người giàu. Để theo đuổi niềm đam mê thể thao xa xỉ này, người chơi phải chi ra một khoản tiền không hề nhỏ mỗi tháng. Bởi vậy, rất nhiều đại gia, người giàu có lựa chọn chơi bộ môn này như một cách để chứng minh đẳng cấp, vị thế của mình. Đúng như câu nói có tiền mới chơi được bộ môn đắt đỏ như golf. Tuy nhiên, không chỉ để thể hiện độ giàu có, mà người chơi golf còn thu về rất nhiều những giá trị vô hình khác như gia tăng cơ hội, tìm kiếm các bản hợp đồng tiền tỷ hay rèn luyện sức khỏe. Hóa ra hội người giàu không chỉ chơi golf vì thích, đằng sau có rất nhiều lý do. Theo bạn, còn những lý do gì khiến giới nhà giàu đam mê golf tới như vậy nữa không? Không phải ngẫu nhiên golf có xu hướng trở thành môn thể thao gắn liền với giới nhà giàu và khá giả. Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới đi tìm lời giải thích cho câu hỏi tại sao người giàu chơi golf rất nhiều nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Khái niệm golf là gì? Thuật ngữ golf hay còn được viết với cái tên khác là gôn được bắt nguồn từ tiếng Pháp. Golf là một môn thể thao mà người chơi sẽ sử dụng nhiều loại gậy khác nhau để đánh một quả bóng nhỏ vào lỗ trên một khu vực sân với nhiều dạng địa hình khác nhau. Đã được sắp xếp theo chu trình định sẵn bao gồm 9 lỗ hoặc 18 lỗ, sao cho lần đánh của người chơi càng ít càng tốt. Mỗi lỗ, còn gọi là hố, trên sân sẽ đi kèm với một khu vực phát bóng và khu vực putting green gồm lỗ golf có độ rộng là 10,79 cm. Ở giữa các khu vực trên còn có một số dạng địa hình tiêu chuẩn khác, chẳng hạn như fairway, bãi cỏ dài, hố cát, nước, đá, bụi cỏ. Mỗi khu vực lỗ trên sân golf sẽ có một cách bố trí và thiết kế khác nhau. Chơi golf có hai kiểu thi đấu chính bao gồm stroke play, đấu gậy, và kiểu match play, đấu đối kháng. Trong số đó, stroke play là thể thức chơi phổ biến nhất được nhiều người lựa chọn. Golf bắt nguồn từ đâu? Mỗi một môn thể thao đều có nguồn gốc hình thành và lịch sử phát triển của nó, golf cũng không ngoại lệ. Dù bạn là một dân chơi golf sành sỏi hoặc mới nhập môn thì hãy dành chút thời gian để tìm hiểu với kênh chúng mình nhé. Theo sử sách ghi lại thì golf đã xuất hiện từ rất sớm vào những năm 2600 trước công nguyên ở Ai Cập. Nguồn tư liệu này được lấy từ những bức tranh và phù điêu tại những ngôi mộ cổ có xuất hiện hình ảnh những người đàn ông với gậy và bóng. Tại Hy Lạp thời kỳ cổ đại, trên các bức chạm khắc có dấu tích của trò chơi truyền thống gậy với bóng tương tự như bộ môn khúc côn cầu hiện đại. Theo nhiều giả thuyết khác, thì golf chính thức xuất hiện tại Hà Lan từ những năm của thế kỷ 14. Những người dân ở thị trấn đã tổ chức chơi côn. Côn được xem là từ nguyên gốc của golf, với 4 lỗ và chiều dài đến điểm xa nhất là 4.950 yards. Một học thuyết khác cho rằng golf có mối liên kết đặc biệt với trò chơi chui quan, huy hoàng của Trung Quốc. Trong tư liệu năm 1368 có tên Bữa tiệc mùa thu đã mô tả lại cảnh một người trong hoàng cung dùng gậy đánh một trái bóng nhỏ với mục đích đưa bóng vào hố. Có một học thuyết được rất nhiều người tin tưởng, cho rằng golf được ra đời tại Scotland từ những năm của thế kỷ 15. Người dân nơi đây thường chơi golf trên các bãi đất trống với công cụ tự chế. Nó được tạo ra như là một bộ môn thể thao dành cho mọi lứa tuổi. Tuy nhiên, dần dần, sau khi hoàn thiện về luật chơi cũng như các dụng cụ cần thiết dành cho người chơi, golf dần trở thành một môn thể thao dành riêng cho giới quý tộc. Sau khi Scotland sáp nhập vào Vương quốc Anh, môn thể thao này được binh lính đưa vào Anh và nhanh chóng trở nên phổ biến trong giới quý tộc, trở thành môn thể thao phản ánh địa vị sang trọng trong các câu lạc bộ dành cho quý ông khắp nước Anh. Lịch sử hình thành và phát triển của golf gắn liền với nhiều quốc gia lớn, nhiều nền văn minh lớn. Vậy thì ở Việt Nam golf được du nhập và quan tâm như thế nào? Từ năm 1920, khi vua Bảo Đại về nước đã ra lệnh cho xây dựng sân golf đầu tiên mang tên Đà Lạt Palace Golf Club, hay còn gọi là sân golf đồi cù. Golf du nhập vào Việt Nam trở thành bộ môn thể thao quý tộc, chỉ dành riêng cho vua chúa. Đến sau những năm 1990, golf ngày càng trở nên phổ biến, nhưng nó cũng chỉ là bộ môn thể thao xa xỉ dành cho tầng lớp thượng lưu.
Tuy nhiên, golf ngày càng được đón nhận và trở nên gần gũi hơn, dù đã gắn liền với danh xưng bộ môn thể thao quý tộc. Golf là một trong số ít môn thể thao thể hiện đẳng cấp của bạn trong xã hội. Theo khảo sát trong năm 2021 của Viện Nghiên cứu WellX, golf là môn thể thao được giới nhà giàu ưa chuộng nhất. Dữ liệu cho thấy 18,6% những người có tài sản từ 5 triệu đến 30 triệu đô la Mỹ thích chơi và xem đánh golf. Tại sao người giàu đam mê golf tới vậy? Đây chính là lời giải thích cho câu hỏi này. 1. Chi phí và dụng cụ đắt tiền. Để chơi golf một cách cơ bản nhất, bạn cũng phải sắm sửa rất nhiều thứ. Con số chi trả có thể từ vài chục, vài trăm triệu đồng cho đến vài tỷ. Dụng cụ và chi phí chơi golf thuộc top một trong những bộ môn thể thao đắt đỏ. Tuy nhiên, để giải thích cho câu hỏi tại sao chơi golf lại đắt, chúng ta có thể nhìn nhận những sự phát triển vượt bậc của công nghệ tạo nên dụng cụ golf. Bắt đầu từ những mẫu gậy golf đầu tiên có mặt trên thế giới với thiết kế đơn giản từ chất liệu gỗ. Ngày nay, các bộ gậy golf được đầu tư sản xuất với công nghệ hiện đại, chất liệu cao cấp, mang lại những trải nghiệm đánh bóng tinh tế và đẳng cấp. Các sân golf cũng được đầu tư với quy mô lớn, nâng cao trải nghiệm của golfer. Tại Việt Nam, chi phí cho mỗi lượt thuê sân sẽ rơi vào khoảng 1 đến 3 triệu đồng trên lượt. Thêm vào đó là phí thành viên câu lạc bộ golf cũng không hề rẻ. Có thể hiểu được tại sao duy trì sở thích chơi golf trở nên quá đỗi đắt đối với những người có thu nhập bình thường. Không những thế, để theo đuổi bộ môn chỉ dành cho người giàu này, học phí cũng là con số không tưởng. Bạn có thể phải đầu tư một số tiền ngang ngửa học phí VinSchool, đặc biệt nếu muốn theo học một giáo viên giỏi. 2. Yêu cầu về trang phục cao cấp. Golf môn thể thao quý tộc sẽ có những lưu ý nhất định dành cho trang phục khi lên sân. Về cơ bản, trang phục golf chuyên dụng sẽ giúp người chơi thoải mái hơn. Trong một vài trường hợp, các chất liệu như jean sẽ không phù hợp khi lên sân. Chính vì vậy, golfer nên tìm hiểu trước về quy định trang phục trước khi bắt đầu. 3. Nâng tầm địa vị xã hội. Do chi phí cao hơn nhiều so với các môn thể thao khác, golf đã mặc nhiên trở thành từ gắn liền với tiền bạc và địa vị. Do vậy, ngay cả những người không hẳn đã yêu thích bộ môn này cũng đăng ký chơi mỗi cuối tuần để nâng cao vị thế xã hội. Nếu chơi golf, nhiều người sẽ tự động cho rằng bạn là người khá giả. Không chỉ vậy, trở thành thành viên của một câu lạc bộ golf độc quyền hoặc chơi ở những sân đắt tiền thể hiện một địa vị xã hội thuộc hàng khủng. Những nơi như vậy thường sẽ có mức phí thành viên rất chát. Do vậy, chỉ những người rất giàu mới có thể chi trả được, trở thành hội viên golf đồng thời gia nhập câu lạc bộ 1% người giàu nhất. Ngoài ra, một số câu lạc bộ chơi golf chỉ dành cho những người được phát thiệp mời. Vì vậy, nếu bạn là thành viên của một câu lạc bộ như vậy, điều đó có nghĩa là bạn có rất nhiều mối quan hệ có địa vị cao và quen thuộc với giới thượng lưu. Ngược lại, điều này cũng áp dụng cho những cá nhân có thu nhập trung bình, hoặc những chuyên gia trẻ tuổi có thể coi chơi golf vừa là một phương pháp cải thiện địa vị xã hội của họ trong không gian kinh tế xã hội của chính họ, vừa là một cách để gia nhập giới xã hội có thu nhập cao. Tóm lại, thể thao golf gắn liền với rất nhiều giá trị sang trọng và đẳng cấp. Chính vì vậy, đây là lý do để giải thích vì sao người giàu thích chơi golf và tại sao golf là môn thể thao quý tộc. Hiện nay, với sự phát triển của xã hội, golf cũng đang dần trở nên phổ biến hơn và trở thành môn thể thao được yêu thích của đa dạng đối tượng. Một trong những lý do vì sao người giàu thích chơi golf là bởi danh xưng này. Tuy nhiên, trên thực tế, golf được yêu thích bởi sự chậm rãi, điềm tĩnh trong cách chơi mà vẫn giữ được tính thử thách đầy thú vị. 4. Họ có thể nói chuyện làm ăn, chốt hợp đồng, tiến hành thỏa thuận. Đôi khi, những người giàu có sẽ đồng ý gặp nhau tại sân golf để thảo luận về một dự án kinh doanh hay chuyện hợp tác sắp tới. Không gian nơi đây vừa đủ riêng tư mà lại rất sang xịn để tiến hành bàn bạc chuyện làm ăn. Trên sân golf, cơ hội để gắn kết và tăng cường mối quan hệ có vẻ dễ dàng hơn. Câu chuyện tìm ra và giải quyết những khác biệt về quan điểm cũng trở nên đơn giản hơn, từ đó giúp phát triển một kế hoạch thành công. 5. Người giàu có thời gian. Nhiều người giàu chơi golf đơn giản chỉ vì họ có thời gian. Những người làm việc theo giờ hành chính làm sao có thể đến sân golf vào ban ngày, rồi đi khắp nơi để chơi golf. Mặt khác, những người có điều kiện sẽ có thời gian linh hoạt hơn, chủ động sắp xếp được nhiều thứ. Điều này là do những người có hoàn cảnh kinh tế xã hội này thường phải làm việc theo giờ bắt buộc trong khi thiếu các nguồn lực.
cần thiết để dành thời gian cho những công việc mà người giàu có thể giao cho người khác, chẳng hạn như chăm sóc trẻ em. Do đó, vì những cá nhân giàu có chơi golf đã nghỉ hưu hoặc đang ở những vị trí mà họ có thể giao nhiệm vụ cho người khác, họ có xu hướng linh hoạt hơn và kiểm soát lịch trình của mình, cho phép dành thời gian cần thiết để chơi golf. 6. Thực sự thì nó cũng khá vui. Cho đến bây giờ, tuy nhiều người chơi golf không phải vì đây là môn thể thao hấp dẫn, nhưng cũng không thể phủ nhận rằng nó lại là đam mê và thú vui của những người có điều kiện khác. Không phải ai cũng thích chơi golf, nhưng khi đã ra sân và chinh phục, nhiều người thừa nhận cảm thấy rất đã khi thấy bóng mình đánh lăn vào lỗ golf trên sân. 7. Chơi golf không đòi hỏi phải vắt kiệt sức trên sân. Đúng hơn, bản chất của môn thể thao này khuyến khích sự kiên nhẫn, cái đầu lạnh, kỹ năng và tính kiên định hơn là đòi hỏi người chơi phải có năng khiếu thể chất đặc biệt. Bạn thấy đó, người có điều kiện thường sẽ ngồi trong văn phòng, họp hành suốt ngày, đi lại bằng xe sang, lên xuống có người phục vụ. Họ muốn vận động để giải tỏa, nhưng đó phải là một môn thể thao không quá nặng hay tốn sức, thì golf có vẻ là lựa chọn hợp lý. Chưa hết, trên sân golf có những người sẽ cầm đồ, phần lớn di chuyển bằng xe điện, nên xem chừng việc vận động này dễ dàng hơn nhiều đối với một số người. 8. Sân golf rất hợp để thư giãn. Điều này còn được cải thiện hơn nữa khi chơi golf là một môn thể thao ngoài trời, khuyến khích đi bộ đường dài hoặc lái xe trên những khu đất đẹp, được cắt tỉa cẩn thận. Nhiều trong số đó khuyến khích việc sinh sống của động vật để làm tăng thêm cảnh quan. Đến sân golf đôi lúc không phải để có cảm giác cầm trên tay cây gậy vài chục triệu. Đôi lúc nó chỉ đơn giản là để thư giãn, xả stress khi sân golf thường sẽ được xây dựng ở vùng ngoại ô, thoáng đãng, tránh xa sự hối hả và nhộn nhịp của trung tâm. Họp hành căng thẳng, tính toán làm ăn đau đầu đi chơi golf chẳng phải hợp lý quá sao? 9. Golf là một môn thể thao an toàn. Những doanh nhân giàu có thường không muốn đặt cược vào những bộ môn hay thú vui có nhiều rủi ro, bởi vì chỉ cần gặp chuyện và không thể tham gia cuộc họp quan trọng có thể khiến họ mất trắng vài tỷ đồng kèm theo rất nhiều rắc rối. So với các môn thể thao khác đi kèm với rủi ro, golf dường như là môn thể thao tương đối an toàn. 10. Lợi ích sức khỏe của golf. Golf có thể tốt cho sức khỏe và trái tim của bạn. Khoảng cách trung bình để đi bộ một vòng golf có thể từ 5 đến 7 km. Nếu bạn đi bộ 18 lỗ từ 3 đến 5 lần một tuần, bạn sẽ có được mức độ rèn luyện sức bền tối ưu cho trái tim của mình. Nếu bạn kéo hoặc mang theo gậy, bạn sẽ đốt cháy nhiều calo hơn mỗi hiệp và thu được nhiều lợi ích hơn. Golf là môn thể thao đòi hỏi cả sự tập trung tinh thần và thể lực. Đối với một số người, nó như một cách để thư giãn và giảm bớt căng thẳng giữa cuộc sống nghề nghiệp đòi hỏi khắt khe của họ. Bầu không khí yên bình và thanh bình của các sân golf mang đến một lối thoát khỏi sự hối hả và nhộn nhịp trong công việc hàng ngày. Ngoài ra, các yếu tố chiến lược của trò chơi và thách thức cải thiện kỹ năng của một người có thể mang lại cảm giác thành tựu cá nhân cho những cá nhân giàu có, những người có thể đã có động lực thành công mạnh mẽ. Vậy sau khi xem video đến đây, các bạn đã có cho mình câu trả lời riêng về câu hỏi liệu golf có phải môn thể thao của giới quý tộc hay chưa? Nếu chỉ gói gọn trong phạm vi Việt Nam thì câu trả lời sẽ là có và không. Golf thực sự là một môn thể thao cần phải tiêu tốn một số tiền không nhỏ khi đặt lên bàn cân với các bộ môn thể thao khác. Tuy nhiên, quan niệm golf dành cho quý tộc theo mình thực sự lỗi thời khi thời gian gần đây bộ môn này đang ngày càng trở nên phổ biến hơn tại Việt Nam. Có vì golf là một bộ môn thể thao của sự thanh lịch. Golf đòi hỏi một nguyên tắc ứng xử phức tạp và văn minh. Những phẩm chất mà người chơi golf cần có cũng là những phẩm chất mà chúng ta hướng đến của sự phát triển về văn hóa ở tầm cao. Đó là điều tích cực, ở đó, tính quý tộc được thừa nhận. Và không, ngược lại, golf không phải là môn thể thao thần thánh. Golf có đầy đủ cung bậc cảm xúc, đầy đủ sự gai góc và thử thách cho người chơi. Ở đây, golf lại là một môn thể thao rất bình thường, đời hơn và khó lường. Và theo thời gian, golf sẽ được phổ biến rộng và sâu hơn ở Việt Nam. Lúc đó chúng ta sẽ có nhiều cơ hội để thấy rằng hãy bình dân golf, chúng ta sẽ có thêm những người chơi mới và số người yêu thích bộ môn này sẽ nhiều hơn. Như vậy, làng golf Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội phát triển hơn. Tất cả chúng ta đều biết thể thao có ý nghĩa rất lớn đối với sức khỏe nói chung.
Các hoạt động không chỉ giúp chúng ta khỏe mạnh về thể chất mà còn cải thiện trạng thái tinh thần và cảm xúc. Tùy thuộc vào khả năng kinh tế của mỗi người, chúng ta có thể chọn cho mình bộ môn phù hợp nhất để duy trì sức khỏe và cải thiện chất lượng cuộc sống. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.